tục về các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 99 đêm với người ngoài hành tinh. Về thế giới mà tôi sắp trải nghiệm là một thế giới không phải là ở trái đất mà là ở hành tinh sao Hỏa. Tôi sẽ nói sơ qua về đoạn mở đầu của thế giới. Vào một hôm nọ trên tàu vũ trụ quốc tế NASA, những người trong trạm vũ trụ nhận thấy có một vật thể bay không xác định đang hướng đến sao Hỏa bị nghi ngờ là đĩa bay của người ngoài hành tinh. Nên NASA đã cử một nhóm phi hành gia gồm có 4 người đi đến sao Hỏa để truy tìm dấu vết của đĩa bay. Tuy nhiên, sau một thời gian dài về sau, trạm vũ trụ quốc tế NASA không nhận được bất kỳ tín hiệu nào của nhóm phi hành gia. Vì vậy, tôi được giao nhiệm vụ đặt chân lên sao Hỏa để tìm kiếm 4 phi hành gia mất tích và đưa họ trở về với trạm vũ trụ. Tôi có 99 ngày để thực hiện nhiệm vụ giải cứu. Tôi sẽ đối mặt với rất nhiều sinh vật khiếp đảm, người ngoài hành tinh đỏ, muỗi khổng lồ, quái vật cù đâu và người ngoài hành tinh đột biến. Liệu rằng tôi có thể thành công tìm kiếm các phi hành gia mất tích và thoát khỏi sao Hỏa an toàn hay không? Hay là tôi sẽ bị hết oxy và bỏ mạng tại hành tinh sao Hỏa? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đã thành công hạ cánh an toàn tại sao Hỏa. Có thể thấy môi trường xung quanh tại hành tinh này có một màu đỏ cam rất dày đặc. Nếu như vậy khả năng cao tôi sẽ bị hạn chế tầm nhìn mất. 4 tấm áp phích về các phi hành gia mất tích được dán trên bảng sẽ giúp tôi dễ nhớ hơn ai đã được tìm ra và ai chưa được tìm ra. Kế bên tấm bảng là một chiếc dương huyền thoại, có vẻ như bên trong chứa một dụng cụ mạnh mẽ nào đó, nhưng phải cần đợi hơn 10 phút mới có thể mở dương. Kế tiếp là chiếc máy sinh khí. Đương nhiên ở sao Hỏa không hề có không khí cho tôi thở, nên chiếc máy sinh khí này sẽ cung cấp oxy để thở bằng cách đốt nhiên liệu từ phía dưới máy. Cuối cùng là bàn chế tạo. Việc tìm kiếm những người mất tích giống như là việc đi thám hiểm và sinh tồn, không thể thiếu bàn chế tạo gia công những dụng cụ để giúp việc sống sót tại hành tinh này khả thi hơn. Khởi đầu tôi sẽ có một cây rìu gỗ và một chiếc túi chứa đồ. Trước khi tìm kiếm các phi hành gia, tôi phải cần tiền tài nguyên để nâng cấp bản thân và lửa trại. Tôi không muốn bỏ mạng tại sao Hỏa chỉ vì cầm mỗi cây rìu là vũ khí duy nhất. Thế giới này cũng như bao thế giới mà tôi đã trải nghiệm, lửa trại phải cần thật nhiều gỗ để mở rộng được bản đồ. Tôi thắc mắc thế quái nào mà trên sao Hỏa có thực vật tự nhiên sinh trưởng nhỉ? Tốt rồi, rất nhanh tôi đã mở rộng được bản đồ bằng việc nâng lửa trại. Và có một điều, mặc dù sao Hỏa có môi trường sống cực kỳ khắc nghiệt, nhưng sự sống ở đây phát triển mạnh mẽ một cách khó tin. Thậm chí có trái mộng và ba khía sinh sống. Tôi sẽ giết vài con ba khía lấy thịt để có một bữa trưa đàng hoàng. Tôi sẽ nướng thịt lên ngay trong đống lửa trại. Ôi trời, nhìn xem, trời vừa bắt đầu tối thì tôi đã được xem hình thể của người ngoài hành tinh đột biến. Nó có một đôi mắt to và chiếc miệng trông như con cá mút đá biển. Vậy là từ giờ về sau thứ sinh vật này sẽ luôn theo dõi tôi khi đen xuống đấy. Không có gì ngạc nhiên khi nó không tấn công ngay khi đứng trước mặt tôi, bởi vì đen đầu nó chỉ đang quan sát con mồi. Ngay khi đêm sau chắc chắn nó sẽ hành động theo bản năng của một con thú đói khát. Giờ tôi sẽ được an toàn tạm thời và tranh thủ đốn được nhiều cây nhất có thể. Thành thật mà nói, trước giờ tôi chỉ được ăn trứng từ con gà, nhưng giờ khá bất ngờ khi trứng có thể mọc ra từ cây. Một quả trứng sẽ tương đương với một lát thịt. Tôi bắt đầu thấy sốc với hành tinh sao Hỏa dần rồi. Ngay gần lửa trại của tôi có một chiếc tàu nhỏ của ai đó. Bên trong có vài món đồ sắt vụn để tái chế thành phế liệu. Còn có cả chiếc giường gỗ. Tôi mở được một cái băng gạc. Hay rồi, có băng gạc tôi sẽ yên tâm hơn khi gặp kẻ thù. Giờ đang là buổi sáng ngày thứ hai. Tình cờ có một người thương gia muốn trao đổi vật phẩm. Nhìn từ màu da thì chắc chắn người thương gia này không phải là người ở trái đất. Nhưng dù sao anh ấy cũng lành tính. Tôi sẽ lấy vỏ của con ba khía đã giết để trao đổi với anh ấy. Quá tuyệt, tôi khá có lãi khi trao đổi với người thương gia chỉ bằng một cái vỏ của con ba khía. Tôi sẽ lấy cây rìu mạnh, rìu gỗ chặt cây rất lâu, nên đổi vật phẩm lấy rìu tốt hơn là lẽ thường tình. Khi đói, tôi có thể ăn được mọi thứ ở hành tinh này, thậm chí là ấu trùng nhện có từ dưới đất. Tuy không giúp no nhiều nhưng có còn hơn không. Đi ra xa hơn lửa trại thì tôi bắt gặp một hầm mỏ bò hoang. Trước mỏ có chiếc đèn pin. Tôi sẽ dùng ánh sáng từ đèn pin để xua đuổi quái vật người ngoài hành tinh đột biến. Trong mỏ có than, phế liệu và chiếc dương bạc. Trời đất, tôi mở được thanh kiếm. Giờ thì tôi không phải dùng rìu thay cho vũ khí. Thanh kiếm này làm tốt hơn trong việc tự vệ rồi. Ngày thứ 3 bắt đầu và có vẻ như ngày hôm nay thời tiết không được đẹp. Tôi nhận được thông báo một cơn bão bụi đang hoạt động. Ngọn lửa trại của tôi đang suy yếu. Sống ở sao Hỏa tôi phải dần làm quen với những cơn bão. Dù sao thì tôi không sợ lửa trại nhanh bị tắt do cơn bão. Tôi chỉ sợ bị hạn chế tầm nhìn khi không biết đằng xa đang có thứ gì rình rập. Tôi sẽ tranh thủ một công hai việc, vừa đi cứu phi hành gia đầu tiên, vừa lượm nhặt tài nguyên trên đường đi. Hy vọng việc giải cứu của tôi diễn ra suôn sẻ. Người đầu tiên mất tích cách xa hơn 500 mét. Tôi nghĩ đây là một chặng đường khá dài, nên trước tiên cứ trau chuốt cho bản thân và lửa trại. Có thể sẽ mất vài ngày để thành công cứu được một phi hành gia. Đi được một đoạn ngắn thì tôi rất nhanh đã đụng độ phải bọn người ngoài hành tinh đỏ. Dường như tôi đã vô tình xâm phạm lãnh thổ của chúng. Nhưng không sao cả, mấy tên này trông hơi nhỏ con và yếu. Tôi sẽ xử lý phát một. Được rồi, đây chính xác là nơi phi hành gia đầu tiên mất tích đang ở. Không cần phải đoán, tôi thừa biết bọn này chúng đang bắt cóc bọn họ. Có vài tên cầm súng laser.
tôi phải thật cẩn thận. Tệ thật, tôi quên mất giờ đang là buổi đêm, con quái vật đột biến nó đang muốn nuốt trọn tôi đành phải bỏ lại anh chàng phi hành gia vậy. Quay về lửa trại càng nhanh càng tốt là việc làm trước tiên. Đến đây có vẻ là đã an toàn, nó rất sợ ánh sáng. Ánh sáng từ đèn pin quá yếu nên nó không bị hoảng sợ. Về sau tôi nên cẩn thận khi ra ngoài vào buổi đêm. Trong cái rủi có cái may, vừa về đến lửa trại thì chiếc dương huyền thoại cũng đã có thể mở để xem bên trong sẽ có thứ gì cho tôi. Ôi chao, một khẩu súng laser, tuyệt thật đấy. Theo như hiển thị số lượng năng lượng của cây súng thì sẽ có 30 phát bắn. Không biết khẩu súng này nó có mạnh như tôi nghĩ, tạm thời cứ để về sau thử vào bọn kẻ thù vậy. Đây rồi, tình cờ có vài tên ngoài hành tinh tự tìm đến, sẵn tiện tôi sẽ thử sát thương của súng. Có vẻ như không mạnh nhỉ, phải nói là khá là yếu, cần rất nhiều phát bắn mới có thể hạ được một tên. Vậy thì tôi thà dùng vũ khí cận chiến thì hơn, thật hụt hẫng làm sao. Tôi là một phi hành gia và đã từng đặt chân lên rất nhiều hành tinh khác trong hệ mặt trời, không khỏi ngạc nhiên khi ở hành tinh này chỉ được 4 ngày mà đã có một thiên thạch rơi gần ngay lửa trại của tôi. Xung quanh có đạn súng và các tài nguyên khác, đặc biệt là chiếc dương huyền thoại, không chê vào đâu được. Một chiếc áo giáp sắt cứng cáp, vừa thấy vui và vừa thấy sợ. Vui vì có được áo giáp, sợ vì nếu tôi bị thiên thạch rơi trúng thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Vậy hóa ra mỗi lần thiên thạch rơi sẽ đều có chiếc dương huyền thoại ở gần, thế thì tôi phải chuẩn bị cho nhiều lần thiên thạch rơi khi về sau rồi đấy. Ngày hôm nay dù hành tinh này có bị nổ tung tôi vẫn phải cứu bằng được người phi hành gia đang bị bọn da đỏ treo lơ lửng trên lồng sắt. Bản thân đang mặc áo giáp nên bọn này chỉ là dùi mũi với tôi. Ổn rồi anh bạn, trung tâm trạm vũ trụ đã phái tôi đến đây để đưa anh trở về với trạm. Giờ anh đã được an toàn. Hy vọng sau khi anh được cứu thì anh sẽ nói cho tôi biết lý do vì sao người ngoài hành tinh lại muốn bắt cóc người trái đất. Mọi việc đang dần diễn ra thuận lợi. Tôi đã cứu được một phi hành gia đầu tiên. Con số 4 người mất tích giờ chỉ còn 3 người. Đêm nay không có gì khác làm, tôi sẽ tiếp tục tiếp gỗ cho lửa trại để mở rộng bản đồ luôn vậy. Mỗi khi cứu thành công được một người, ngày qua ngày sẽ được tăng lên cộng 1. Dễ hiểu hơn là nếu tôi cứu được thêm một người nữa, thì hôm nay là ngày thứ 6 thì ngày hôm sau sẽ là ngày thứ 9. Kiểu này đến ngày thứ 99 trong chốc lát. Tôi phải cẩn thận khi cố nhảy qua những con hồ như thế này, bởi vì bề mặt của sao hỏa không có gì bình thường cả. Cái ao hồ này cũng vậy, chỉ toàn là exit bên dưới, phải chi là nước thì tôi có thể nhảy xuống và tắm rửa rồi. Tôi quên mất rằng ngày hôm nay có người thương gia đến. Tôi phải tranh thủ tìm vỏ của con ba khía trước khi trời tối. Đây rồi cuối cùng cũng có. Lần này tôi sẽ lấy chiếc túi tốt hơn. Chiếc túi bình thường chỉ có tối đa 5 sức chứa. Với chiếc túi tốt hơn được 15 sức chứa thì nó sẽ tiện hơn mà đúng chứ. Thỉnh thoảng khi mở dương tôi sẽ tìm được kim cương ở bên trong. Nhưng kim cương chỉ là loại tiền tệ ở ngoài sảnh. Hiện tại tôi đã bên trong thế giới nên tôi chỉ nhặt cho vui. Khi đã gần được một tuần ở trên sao hỏa, tôi đã nhận ra hành tinh này chính là nơi cư ngụ của bọn ngoài hành tinh. Có thể thấy tôi đang ở trong khu lãnh thổ của chúng. Chúng dựng lều và có vũ khí riêng làm bằng thủ công, rất giống con người ở thời kỳ đồ đá. Cứ như rằng tổ tiên của loài người lại là bọn này vậy. Phần thưởng sau khi giết sạch chúng sẽ là chiếc dương bạc này. Ôi trời, tại sao là kim cương chứ? Tôi không cần thứ này tí nào. Thôi kệ, đem kim cương về trái đất chắc chắn tôi sẽ đổi đời. Tình hình hiện tại đang là giờ đêm, xui thay tôi đang ở rất xa khu lửa trại. Bây giờ liều mình chạy về thì không phải ý hay. Tôi sẽ trụ qua đêm tại hầm mỏ. Và không biết thực thể nào xui khiến tôi mở dương trong hầm được cây diều tốt nhất của hành tinh này. Không thể tin được, song song thì trời cũng sáng. Quả thật là niềm vui nho nhỏ khi đơn thương độc mã. Mang tên là loại diều tốt nhất, nhưng phải mất tận 3 lần chặt. Thế là niềm vui nho nhỏ của tôi bị dập tắt trong giây lát. Căn nhà trước mặt tôi là bằng chứng cho thấy rất lâu về trước đã từng có loài người sinh sống ở đây. Trong nhà có dương và tôi mở được một bộ cứu thương. Mong rằng tôi sẽ phải không bao giờ dùng đến bộ cứu thương một lần nào cả. Khi tôi định nhặt phế liệu bên trong con tàu thì theo quán tính tôi nhìn ra bên ngoài có một loại côn trùng khổng lồ. Nó có chân và đôi cánh dài, khả năng cao là loài muỗi khổng lồ, tổng cộng có 2 con. Và tôi cũng khá bất ngờ khi sức mạnh của nó trái ngược với kích thước khổng lồ của nó. Với 3 nhát kiếm là đã khiến nó ngừng vẫy cánh. Tính ra loài này cũng khá đáng yêu nhỉ. Có một điều tôi cần phải luôn quan tâm, chính là lượng oxy đang có trong bình ngay sau lưng tôi. Mỗi khi oxy ở mức thấp, tôi nên tức tốc quay về lửa trại càng nhanh càng tốt. Vì tôi cần bơm lại oxy ở cỗ máy sinh khí tại lửa trại. Nếu tôi không quay về kịp, tôi sẽ bị ngất vì não thiếu oxy, tức là đồng nghĩa với cái chết. Ở hành tinh này thường rất hay xuất hiện một mụ phù thủy làng vàng gần lửa trại. Nếu ai đó muốn có thật nhiều kim cương thì nên nói chuyện với mụ này để nhận một nhiệm vụ đổi lấy kim cương. Tôi không quan tâm mụ phù thủy này, tôi chỉ quan tâm 3 phi hành gia còn lại mà tôi chưa được cứu mà thôi. Tình hình bây giờ rất cấp bách. Đêm của ngày thứ 8 dường như bọn ngoài hành tinh đang muốn tấn công khu lửa trại. Chắc chắn là chúng trả thù tôi vì tôi đã giết hại khá đồng bọn chúng. Nhưng không gì phải lo, tôi sẽ nhờ anh bạn phi hành gia yểm trợ tôi chiến đấu. Chết tiệt, anh ấy thậm chí không còn thèm nhìn tôi. Thế thì chỉ còn cách dựa dẫm vào chính bản thân vậy. Bọn này tổng cộng có 6 tên, 5 tên cầm giáo và 1 tên cầm súng. Tôi đã có nhiều kinh nghiệm khi đã đánh nhau với bọn này, nên hạ bọn này dễ như ăn một chiếc bánh. Scene này, khi bọn ngoài hành tinh chết,
chúng có rơi ra một chiếc vòng tay kỳ lạ, nó được ghi là vật trang trí ngoài hành tinh. Tôi rằng cả thứ này không chỉ là vật để trang trí, nó có thể làm gì đó rất đặc biệt mà tôi chưa rõ, phải về sau tôi mới biết được công dụng của chiếc vòng. Về bàn chế tạo tôi vẫn chưa thể nghĩ tôi nên tạo thứ gì đầu tiên, nhìn sơ qua các thứ bàn chế tạo có thể tạo ra chỉ toàn là những thứ vô bổ với tôi, ví dụ như bức tường, chiếc kệ hoặc là bẫy. Hành tinh này không khó để sống, nên những thứ đó thật không cần thiết để tạo ra làm cảnh. Khả năng cao tôi chỉ tạo mảnh đất nông nghiệp và nồi nấu ăn là đủ, và có thể tạo thêm vài chiếc giường cho ngày qua ngày trôi nhanh hơn. Buổi sáng ngày thứ 12 người thương gia lại đến trao đổi, lần này anh ta không cần vỏ ba khía như lần trước, mà là cần vật phẩm ngoài hành tinh. Đúng như tôi nghĩ, vật phẩm ngoài hành tinh anh ta cần đến chính là chiếc vòng tay kỳ lạ này. Tôi sẽ chọn chiếc túi siêu cấp, thật khủng khiếp, sức chứa lên đến tận 30, chuyến này tôi trúng mánh rồi. Được rồi, về sức chiến đấu và phòng thủ ở tình trạng hiện tại của tôi đã gần hoàn hảo, tôi nên giải cứu phi hành gia kế tiếp, anh ta ở xa hơn 700 mét. Khốn thật, 700 mét phải nói là cực kỳ xa đấy, nhưng than phiền cũng đâu giúp được gì, chỉ bằng cố làm cho xong chuyện này thì tốt hơn. Ngày hôm nay tôi không được may mắn, đi đến tận cùng bản đồ mà vẫn chưa thấy dấu vết của phi hành gia mất tích, và ngay lúc này tôi đang bị thiếu oxy trầm trọng, tôi sắp ngất, làm ơn, chỉ còn một chút nữa thôi. Tôi thở dài, tạ ơn trời, tôi cứ tưởng tôi bỏ mạng tại đây, và lúc nãy thật nguy hiểm, chỉ một chút lơ là không để ý mức oxy còn lại mà khiến tôi gần như phải trả giá đắt. Chuyến đi ban nãy tôi lượm được khá nhiều phế liệu, giờ tôi sẽ chế tạo một nồi nấu ăn tự động. Cách chế biến món ăn cũng rất đơn giản, sẽ cần 3 nguyên liệu khác nhau để tạo ra một món. Nguyên liệu thứ nhất là ấu trùng nhện, nguyên liệu thứ hai là trái mọng, cuối cùng là thịt ba khía. Việc cuối cùng là bỏ tất cả vào nồi, sau đó chờ vài giây ngắn để chế biến. Vậy là tôi đã có một bát súp ấu trùng đơn giản mà không kém phần giàu dinh dưỡng. Chỉ trông cậy vào duy nhất một mảnh đất thì không đủ ăn, tôi sẽ tạo thêm một mảnh. Vậy thì từ giờ về sau tôi không phải lo về khi nào thức ăn sẽ hết, bởi vì những mảnh đất nó sẽ tự trồng ấu trùng vào mỗi ngày. Thời tiết hôm nay có vẻ đang có bão bụi, nhưng chỉ với cơn bão tí hơn này mà khiến tôi trì hoãn lại việc giải cứu sao? Không đời nào, tôi sẽ hướng đến phi hành gia thứ hai, ngày hôm nay nhất định tôi sẽ làm được. Đây rồi, phi hành gia thứ hai mất tích đang ở ngay phía trước, lại là bọn da đỏ bắt cóc, đừng lo anh bạn, tôi sẽ cứu anh ngay thôi. Một khi đã bỏ anh bạn phi hành gia vào chiếc túi thì đã xem như là tôi giải cứu thành công người thứ hai. Tôi đã đi được nửa chặng đường, hai người mất tích cuối cùng chính là nửa đoạn đường còn lại. Trước khi về lửa trại thì tôi sẽ xem qua cái tháp canh đang ở trước mặt. Tôi đã lên được đỉnh tháp canh và chỉ toàn là những tài nguyên cơ bản như xăng, than và phế liệu. Vậy là hết rồi, đến lúc quay về với căn cứ được rồi đấy. Như vậy là chỉ còn 2 phi hành gia còn lại. Nghĩ lại thì chỉ mới ngày 16 mà tôi đã cứu dễ dàng được 2 người. Chắc có thể ngày thứ 32 thì 2 người còn lại sẽ được cứu luôn đấy. Được rồi, trước khi cứu đến người thứ 3 thì tôi sẽ chuẩn bị đồ ăn và tiếp nhiên liệu cho lửa trại một cách đầy đủ nhất. Khoảng cách người thứ 3 mất tích vẫn y như người thứ hai, hơn tận 700 mét. Với lại đôi khi bọn da đỏ chúng đang canh gác lồng sắt trong khi không có một ai ở bên trong, chứng tỏ việc tìm kiếm sẽ khó khăn hơn do không phải tất cả lồng sắt nào cũng có phi hành gia mất tích ở trong. Kiểu này sắp sửa tôi giảm được vài ký do đi bộ quá nhiều rồi. Nhưng bù lại mỗi lồng sắt sẽ đều có một chiếc dương bạc xem như là phần thưởng đã tiêu diệt sạch bọn da đỏ. Tùy theo độ may mắn của người mở, tôi đã có kiếm mà lại mở ra được kiếm. Giá như tôi có thể hai tay cầm 2 thanh kiếm nhỉ. Tôi được nhận thông báo đêm nay tôi sẽ bị tấn công, không cần phải đoán chính là bọn người ngoài hành tinh đỏ lại muốn trả thù thêm lần nữa. Ôi trời, nhìn xem, phía trước tôi là một ngôi làng nhỏ của người ngoài hành tinh, họ có màu da xanh rất giống với người thương gia thường hay trao đổi vật phẩm với tôi. Những con người ở đây rất thiện lành, tôi là một người tốt, nên việc ác ý với những người ở đây là chuyện không thể xảy ra. Mặt trời cũng sắp lặn, có thể ngày mai tôi sẽ quay lại ngôi làng để làm quen những người ở đó, giờ thì tôi nên quay về lửa trại và đối đầu với bọn da đỏ thôi. Nếu không lầm thì tôi càng ở lâu hành tinh này thì số lượng bọn da đỏ đột kích càng tăng theo. Lần trước là 6 tên, giờ có đến 7 tên. Nhưng may thay bọn này quá yếu, tôi không cần phải bận tâm về vấn đề này. Cái tôi bận tâm chính là phải cứu bằng được 2 phi hành gia cuối cùng. Tuyệt vời, anh chàng phi hành gia thứ 3 đang ngay đằng trước. Ổn rồi nhé anh bạn, tôi sẽ đưa anh về lửa trại của tôi và gặp lại 2 người bạn của anh. Họ đang rất nhớ anh đấy. Ngày hôm qua tôi đã nói ngày hôm nay nhất định tôi sẽ quay lại nơi này và chào hỏi mọi người. Nhìn tổng quát ngôi làng khá là nhỏ, ước lượng rơi vào tầm 10 người đang sinh sống ở đây. Có lẽ họ sẽ không trách mắng tôi nếu tôi nhặt phế liệu ngay trong nhà họ, với cả giường nữa. Được rồi, tham quan như vậy là đủ, đêm cũng sắp đến, tôi còn có việc quan trọng khác phải làm. Mọi người ở đây hãy sống cho thật tốt nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở một hành tinh khác. Như vậy là tôi đã cứu được 3 người, chỉ có nhiệm vụ cuối cùng là cứu người thứ 4. Nhưng thật kỳ lạ, người thứ 4 dường như không còn được chỉ dẫn điểm đến như 3 người trước. Dễ hiểu hơn, tôi sẽ phải tự đi tìm người mất tích cuối cùng trong sự mù đường. Không bản đồ, không la bàn, không chỉ dẫn. Chết tiệt, thử thách khó nhất bây giờ thật sự mới bắt đầu.
Trong khi tôi đang lo lắng về việc tìm người thứ tư, bất ngờ tôi bị một sinh vật không xác định với hình dạng như quái vật cù đâu lao nhanh về phía tôi. Nó rất hung hăng, tiếng hét của nó nghe cực kỳ chói tai, không đời nào tôi chạy nhanh bằng nó, một là tôi chết, hai là nó chết. Cái quái gì vừa diễn ra vậy? Tôi đã đứng đơ người ra trong vài giây sau khi hạ thành công con quái vật cù đâu. Có vẻ như nó không mạnh như tôi nghĩ, vậy mà tôi cứ tưởng đêm này sẽ là đêm định mệnh của tôi chứ. Vẫn chưa hết, khả năng cao tôi đã đi lạc vào lãnh thổ của quái vật cù đâu. Nếu tinh mắt thì đằng xa có một con nữa chưa nhận ra sự hiện diện của tôi. Tôi nên nhanh chuồn ra vùng đất chết chóc này. Nếu xui xẻo gặp 2 đến 3 con cùng lúc thì tôi chỉ có con đường chết. Việc tìm kiếm phi hành gia cuối cùng không phải ngày 1 ngày 2 là sẽ tìm ra, chắc hẳn tôi sẽ mất rất nhiều ngày để tìm ra được người ấy. Tôi sẽ tạo một máy khoan dầu, khi có dầu thì tôi không phải lao về gỗ để tiếp nhiên liệu cho lửa chạy nữa. Từ ngày 37 đến hôm nay đã là ngày 69, tôi đã tìm kiếm khắp hết hành tinh, nhưng thậm chí một dấu vết nhỏ về người phi hành gia mất tích cuối cùng vẫn chưa có. Hầu hết các lồng sắt của bọn da đỏ canh gác đều không có một ai bên trong. Điều này không ổn tí nào, chắc chắn người mất tích cuối cùng sẽ không ở bên trong lồng sắt. Khả năng cao người ấy không còn tồn tại ở hành tinh này chăng? Hoặc có lẽ đã chết. Tôi cảm thấy thật có lỗi, hôm nay là ngày 159, vẫn chưa thấy tung tích của phi hành gia cuối cùng. Thành thật mà nói, hành tinh này tôi đã sang bằng hết ngóc ngách, vẫn không thể thấy được người thứ tư. Có lẽ tôi và 3 người phi hành gia được cứu bất đắc dĩ phải quay về trạm vũ trụ. Tôi rất xin lỗi, anh bạn phi hành gia mà tôi không thể cứu được.